Hello các bạn, welcome to the Soul Education. Đây là series giải đề của tụi mình. Rồi, video của ngày hôm nay của chúng ta sẽ là Handwriting. Rồi, trong video này có 3 phần nhé. Phần đầu tiên sẽ là Sample Answers. Phần thứ hai sẽ là những cái exercise nhỏ tụi mình thiết kế để các bạn nhớ bài kỹ hơn. Và phần thứ ba sẽ là phần karaoke. Tí nữa xem karaoke là như thế nào ha. Rồi, so let's start with part 1. And here we have 3 questions. The first question is, do you write things by your hand? Well, actually, I do. I take handwritten notes almost every day, whether it is my working notes or just something I need to jot down in my diary. And I know it sounds pretty old school, but personally, I prefer using something paper-based than computer-based. And also, there is evidence to suggest that if you write things down by your hand, then they'll stick in your head longer because it really helps to boost your concentration and memorization when you write things by your hand. Question number 2. Is your handwriting easy to read? Well, I would say that it depends on whether I put any effort into my handwriting or not. Like, generally speaking, my handwriting is pretty, good looking and readable because I would say that it's all thanks to my parents. Like, they helped me a lot when I was a kid to perfect my handwriting. It's a stereotype that they think a person's handwriting can really represent his or her personality, and who doesn't want their child to be a nice person, right? However, if I'm in a rush, my handwriting can be really messy and illegible, especially whenever I'm teaching. I usually use a marker on a whiteboard, which is pretty slippery, so I can't write things neatly. Question number 3. Do you think computers might one day replace handwriting? Nowadays a lot of people are telling me that, typing is becoming more popular. And surprisingly, I even find myself moving fingers on the keyboard more often when it comes to working or texting my friends. I would say that most of us are getting more used to typing than writing things by hand because, of course, it is more accurate and convenient and quicker. However, I would say that we should not totally abandon handwriting because it is something that it has been a fundamental way of communication for thousands of years, and the learning and mastering of handwriting is something that every learner should acquire in order to, sharpen their language and academic ability. So I would say that handwriting is a very important part of our daily lives, and there is no running away from that fact. Ok, vậy thì đó chính là cái câu trả lời full của bạn mình. Bây giờ chúng ta sẽ sang bài tập luyện tập nhé. Ở đây thì mình sẽ xáo trộn các từ trong một câu, và nhiệm vụ của các bạn chỉ là sắp xếp các từ để mà ra một câu đúng nghĩa như nghĩa tiếng Việt mà mình sẽ cung cấp. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu với câu hỏi đầu tiên. The first question is, do you often write things by hand? Rồi, ở đây mình sẽ có một câu trong câu này nhé. Đó là câu well, actually I do. Tại vì đấy là cái câu mà giống như là mình bắt đầu một cái câu cho nên mình cho sẵn ha. Rồi, bây giờ câu đầu tiên mà các bạn cần sắp xếp nghĩa tiếng Việt của câu sẽ là: ý của em là hầu như em viết tay mỗi ngày, dù đó là những ghi chú công việc hay nhật ký. Rồi, các bạn có 10 giây. Các bạn có sắp xếp được không? Vậy thì the answer is, I take handwritten notes almost every day, whether it is my working notes or just something I need to jot down in my diary. Sentence number 2. Em biết là hơi lỗi thời, nhưng cá nhân em thì em thích sử dụng những gì được viết trên giấy hơn là trên máy tính. 5,
I know it's pretty old school, but I personally prefer using something paper-based than computer-based. Và tiếp tục câu số 3. Câu số 3 sẽ là và có bằng chứng cho thấy nếu chúng ta viết mọi thứ ra giấy thì điều đó sẽ được lưu lại trong đầu lâu hơn. Chấm. Bởi vì viết tay thực sự giúp cải thiện trí nhớ và sự tập trung. And there is evidence to suggest that if you write things down, then they'll stick in your head longer because it really helps to improve your memorization and concentration when you write things down by your hand. Alright, so question number 2, we have, is your handwriting easy to read? Câu đầu tiên, điều đó phụ thuộc vào cái việc em có nỗ lực để viết bằng tay hay không. It depends on whether I put any effort into writing by my hand or not. Number 2. Nhưng mà nhìn chung thì chữ viết tay của em cũng khá là đẹp và dễ đọc. But generally speaking, my handwriting is pretty good looking and readable. Number 3. Tất cả là nhờ vào bố mẹ em, vì bố mẹ đã giúp em rất nhiều để mà hoàn thiện nét chữ từ khi em còn bé. It's all thanks to my parents because my parents helped me a lot to perfect my handwriting from a very young age. Number 4. Đó là một định kiến. Họ cho rằng chữ viết tay của một người sẽ thể hiện tính cách của người đó. Và ai lại không muốn con mình trở thành một người tốt, đúng không? Câu này hơi dài với các bạn đúng không? Rồi. It's a stereotype. They think a person's handwriting represents his or her personality. And who doesn't want their child to be a nice person, right? Number 5. Tuy nhiên, nếu em đang vội, chữ viết của em có thể thực sự lộn xộn và khó đọc, bởi vì em không thể kiểm soát tay của mình viết đẹp mọi lúc. However, if I'm ever in a rush, it can be really messy and illegible as I can't control my hand all the time. Number 6. Đặc biệt khi em giảng dạy, em thường dùng bút dạ viết trên bảng trắng và nó khá trơn để em có thể viết được một cách ngay ngắn. Especially when I'm teaching, I usually use a marker on a whiteboard, which is pretty slippery for me to write neatly. Rồi mình sẽ qua câu hỏi thứ 3. Do you think computers might one day replace handwriting? Câu đầu tiên trong câu trả lời này đó là hiện tại có nhiều người nói với em là việc gõ bàn phím càng ngày càng trở nên phổ biến hơn. Chấm. Tiếp tục nha. Và chính bản thân em cũng ngạc nhiên khi thấy bản thân mình dùng bàn phím ngày càng nhiều khi làm việc hoặc là nhắn tin với bạn. Hay ý nha các bạn. Rồi. Okay. Nowadays, a lot of people are telling me that typing is becoming more popular
And I surprisingly also find myself moving fingers on a keyboard more often, like when it comes to working or texting my friends. Number 2, em muốn nói rằng mọi người đang ngày càng quen với việc sử dụng bàn phím vì nó nhanh và chính xác hơn. I would say that most of us are getting more used to typing as it is quicker and more accurate. Number 3, tuy nhiên em nghĩ rằng chúng ta không nên loại bỏ hoàn toàn việc viết tay, bởi vì những ghi chú được viết bằng tay đã trở thành phương thức giao tiếp cơ bản trong hàng ngàn năm nay. However, I don't think we should totally abandon handwriting because writing by hand has been a fundamental way of communication for thousands of years. Number 4, ngoài ra, việc rèn luyện và thông thạo chữ viết tay là một trong những kỹ năng quan trọng mà mỗi người học cần phải có để mà rèn giũa cái khả năng ngôn ngữ và học thuật của mình. And also, the learning and mastering of handwriting is one of the critical skills that every learner should acquire to sharpen their language and academic ability. Bài câu cuối cùng trong câu này đó là chữ viết tay vẫn là một phần rất là quan trọng trong cuộc sống của chúng ta và không gì có thể phủ nhận điều này. Handwriting is still a very important part of our daily lives, and there is no running away from that fact. That's it. Các bạn có làm được đúng hết không? Hơi khó đúng không? Rồi các bạn có thể xem đi xem lại video này nhiều lần để luyện tập nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần karaoke. Karaoke có nghĩa là mình sẽ để sẵn cái câu hỏi và cái subtitle, câu trả lời. Nhiệm vụ của bạn đơn giản, chỉ cần nói theo là được nhé. Rồi, để xem các bạn có nói kịp mình không ha. Rồi, karaoke bắt đầu. The first question is, do you write things by your hand? Question number 2. Is your handwriting easy to read? Question number 3. Do you think computers might one day replace handwriting?
Rồi các bạn cảm thấy như thế nào? Các bạn đã nhớ được câu trả lời về topic handwriting chưa? Các bạn có thể luyện thêm bằng cách đó là không nhìn video nữa nhưng mà vẫn nói lại được 3 câu này. Rồi, that's it. Các bạn nhớ bấm vào nút like và subscribe kênh của mình nhé. Ngoài ra thì mình còn một cái kênh TikTok. Ở trên này tụi mình cũng giải đề thôi. Thì các bạn có thể học ở mọi lúc mọi nơi. Các bạn nhớ follow luôn nhé. Bye bye mọi người.